mọi người, nhờ gần đây Ngọc có tham gia buổi giao lưu nghệ thuật chế biến món ăn từ hải sản Hàn Quốc nên là Ngọc mới biết được công ty hải sản Hoàng Gia chuyên cung cấp các loại hải sản tươi sống từ khắp nơi trên thế giới và trong đó có bào ngư. Nên là hôm nay Ngọc đã order một thùng bào ngư để làm một món ăn giới thiệu với mọi người. Trước hết là mình sẽ khui cái thùng này ra nhé. Thùng bào ngư này được đóng gói rất là cẩn thận và có bao bì đẹp nên là nếu mà ai có muốn mua làm quà tặng thì cũng rất là hợp lý. Bào ngư thì có giá trị cao, mình làm quà tặng thì chắc chắn là mọi người sẽ rất là quý. Và trong này khi mà mở ra, những con bào ngư được giữ trong thùng với túi đá nên là giữ được độ tươi sống rất là tốt. Và khi Ngọc cầm lên thì con bào ngư này vẫn còn nhúc nhích luôn nè, mọi người thấy không? Thường là 1 kg bào ngư sẽ có từ 10 đến 12 con và trong này thì đây đang có 10 con bào ngư. Và bây giờ mình sẽ tạm cất cái thùng này qua một bên và sơ chế những nguyên liệu khác. Bởi vì hôm nay Ngọc sẽ nấu một món, đó là cơm trộn bào ngư với bí đỏ. Đây là một món mà Ngọc đã từng ăn ở bên Hàn và rất là muốn về Việt Nam để nấu thử. Nhưng mà từ xưa đến giờ thì ở bên mình khi Ngọc đi ra ngoài Ngọc mua bào ngư thì chỉ thấy các loại đóng gói chứ không thấy bào ngư tươi sống. Nhưng mà bây giờ thì Ngọc đã tìm được cái nơi mua bào ngư tươi sống rồi. Món ăn này thì thật ra rất là đơn giản thôi. Đầu tiên mình sẽ thái cái đầu của cà rốt ra, sau đó thì bào vỏ, rồi dùng cái đồ bào này để bào thành những cái sợi nhỏ để chút nữa chúng ta sẽ áp chảo. Sau khi đã bào cà rốt thì bây giờ mình sẽ tiếp tục sơ chế bí đỏ. Bây giờ mình cho một xíu nước vô trong cái nồi này và chúng ta sẽ hấp chín bí. Ngọc sẽ hấp bí chứ không có luộc bởi vì Ngọc muốn giữ cái độ ngọt ở trong bí một cách tốt nhất. Bây giờ mình sẽ sử dụng một miếng bí như thế này thôi. Mình cho vô với rất ít nước và đậy nắp lại. Chỉ cần đợi khoảng 7 đến 10 phút là bí sẽ mềm. Và trong thời gian đó thì Ngọc sẽ làm bào ngư. Bạn xem những con bào ngư này rất là to, khỏe và vẫn còn sống khi mà Ngọc đang cầm trên tay đây. Và bây giờ mình sẽ dùng con dao nhỏ này để mình tách bào ngư ra khỏi vỏ. Cách tách thì cũng dễ thôi, là mình sẽ lấy dao mình khoét xung quanh, tại vì bào ngư này thì nó dính chặt vô trong cái phần vỏ nên mình cứ lấy dao mình tách ra. Theo kinh nghiệm của Ngọc thì bào ngư này rất là tốt cho sức khỏe và đặc biệt là nhan sắc, tốt cho mắt, cho da nè. Và nếu như mà những phụ nữ nào mà đang mang thai á, thì rất là tốt bởi vì nó có nhiều iốt. Khi mà tách ra rồi mình sẽ tách riêng phần ruột, phần thịt ra ha. Phần ruột thì mình có thể giữ lại để mình nấu cháo. Còn phần thịt thì mình sẽ dùng cho món cơm bào ngư trộn bí đỏ. Và ở trên mặt của bào ngư thì mình sẽ khứa nhẹ thành những cái đường khứa như thế này, để chút nữa khi mà nấu chín thì bào ngư sẽ bung ra đẹp mắt hơn. Đây, phần thịt bào ngư mình sẽ để riêng ra đây. Theo một chị bạn của Ngọc thì mỗi ngày ăn một con bào ngư là lúc nào mình cũng sẽ trẻ đẹp hết. Nên là ai có điều kiện thì nên ăn bào ngư hàng ngày. Loài bào ngư này á, vì sao nó tốt như vậy? Đó là bởi vì mỗi con bào ngư phải được lớn lên khỏe mạnh ở trong cái môi trường nước biển là cực sạch sẽ. Ở Việt Nam thì thường bào ngư nhỏ hơn. Lý do là tại vì vùng biển của Việt Nam mình thì không có đủ cái điều kiện để cho bào ngư phát triển khỏe mạnh, nên là những con bào ngư Việt Nam rất là nhỏ. Bạn cứ nhìn trên tay Ngọc là con bào ngư rất là to. Còn nếu như mà bào ngư ở Việt Nam thì thường là chỉ bằng 1/3 hoặc là 1/2 thôi. Đây, vừa tách bào ngư xong thì có vẻ như bí cũng đã được rồi. Ngọc sẽ tắt lửa bí luôn. Sau khi mình để bí nguội một chút xíu thì mình sẽ lấy bí ra để mình cắt. Phần bí này thì bạn nào nếu mà ăn được vỏ thì có thể để vỏ, bởi vì vỏ lúc này cũng đã mềm rồi.
luộc thì cũng được thôi, nếu mà bạn trộn thẳng vô cơm thì vẫn được, nhưng mà tại vì Ngọc thích cắt thành những cái miếng cho nó vuông vức, nó đẹp đẽ, Ngọc bỏ cái phần luộc đi. Còn miếng này thì bây giờ mình sẽ cắt thành những cái miếng chữ nhật vừa ăn. Đầu tiên Ngọc sẽ thái cho nó mỏng hơn một chút. Sau khi chuẩn bị xong bí đỏ thì bây giờ mình sẽ áp chảo cà rốt với lại nấm đông cô đã ngâm qua nước và bào ngư. Mình sẽ áp chảo riêng từng loại ha. Mình cho một chút xíu dầu. Làm món cơm trộn bí đỏ với bào ngư, bởi vì lần trước Ngọc ăn cái món này rồi, Ngọc rất là thích. Nhưng mà thật ra là bản chất của món cơm trộn nó giống như là một món bếp tủ lạnh vậy. Khi mà bạn mở tủ lạnh ra, bạn thấy là trong tủ lạnh mình còn món gì, còn nguyên liệu gì thì mình cứ tận dụng nguyên liệu đó để mình làm mới lại món ăn cũ. Khi áp chảo cà rốt thì mình chỉ cần cho thêm một chút xíu muối vô thôi để vị cà rốt nó đậm đà hơn. Mình sẽ đảo nhẹ ha, đến khi cà rốt vừa chín tới thì mình sẽ trích ra đĩa. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục làm tương tự với lại nấm đông cô. Đó, chỉ cần đảo qua một chút xíu như vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ trút ra. Mình sẽ cho một ít dầu vô trong này để mình tiếp tục mà áp chảo nấm đông cô. Nấm đông cô thì hồi nãy Ngọc đã ngâm với nước để cho nở ra. Ngọc mà dùng cái loại nấm đông cô khô. Cái nước này thì mình có thể sử dụng lại để mình nấu cháo bào ngư. Với phần nấm này chúng ta cũng sẽ cho thêm một chút xíu muối vào giúp cho vị nấm đậm hơn. Bởi vì món ăn này Ngọc không nêm nhiều gia vị nên là vị của từng loại nguyên liệu thì nên đậm đà một chút xíu, thì lúc mà chúng ta ăn thì sẽ ngon hơn. Khi nấm vừa chín tới thì mình cũng sẽ trút ra đĩa. Và đây là một phần rất là hấp dẫn này, chúng ta sẽ áp chảo bào ngư. Đây là bào ngư hảo hạng đến từ vùng biển Gwangdo của Hàn Quốc. Sau đó được nuôi trong hồ trữ với nguồn nước biển xa bờ, trải qua 4 hệ thống lọc khí vận chuyển về Việt Nam để vẫn giữ được sự tươi ngon và chất liệu dinh dưỡng. Bào ngư này bạn hoàn toàn có thể ăn sống. Ở Nhật với Hàn thì họ thường ăn sashimi bào ngư. Nếu như mà bạn thích ăn chín thì bạn có thể nấu bào ngư trong khoảng 15 đến 20 phút. Chứ đừng nấu nhiều quá thì bào ngư sẽ bị dai. Nhưng mà lỡ trong trường hợp mà mình nấu bị quá lửa và bào ngư đã bị dai rồi thì mình phải làm như thế nào? Là mình sẽ tiếp tục cho bào ngư vào, chuyển nó thành món hầm. Sau khi hầm 2 tiếng thì thịt bào ngư chắc chắn là sẽ mềm trở lại. Thì chúng ta sẽ có một món ăn mới. Ngoài bào ngư thì Ngọc thấy công ty hải sản Hoàng Gia còn có rất là nhiều những loại hải sản tươi ngon khác, ví dụ như là king crab, cá bơn, sò điệp, tôm hùm, vân vân, rất là hấp dẫn. Ngọc cũng sẽ để cái thông tin website của công ty hải sản Hoàng Gia ở trên video này để mọi người có thể tham khảo về giá cả cũng như là các loại hải sản. Với bào ngư này thì Ngọc đã mua giá là 1,6 triệu một ký. Kể ra thì nếu mỗi ngày ăn một con thì một tháng mình sẽ tốn khoảng hơn 4 triệu để giữ cho nhan sắc trẻ đẹp thì cũng không có quá đắt, đúng không? Đúng. Anh sẽ đầu tư cho em đúng không? Đúng. Bạn có thể đặt mua bào ngư rất là dễ dàng trên website hoặc là gọi cho số hotline. Và nếu mà bạn ở trong nội thành thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ sau khoảng 4 tiếng người ta sẽ giao đến tận nơi trong cái thùng xốp được đóng gói rất là kỹ, và khi mở ra thì bào ngư tươi sống giống như nãy Ngọc vừa nhận. Được rồi đó, bây giờ Ngọc tắt bếp và cho bào ngư ra ha.
thứ đã chuẩn bị xong rồi và bây giờ thì mình chỉ việc bày ra và thưởng thức thôi. Đây là phần cơm Ngọc đã nấu sẵn. Cơm này thì Ngọc nấu với nước dùng rau củ. Ở trên website Nhà Có Hai Người Ngọc cũng có cái công thức để nấu nước dùng rau củ, nếu mà bạn nào muốn thử thì có thể tham khảo. Và cơm thì mình nấu với nước dùng rau củ này á, thứ nhất là nó sẽ giúp cho cái hạt cơm có vị ngon ngọt hơn, và thứ hai là cái mùi rau củ nó cũng không ảnh hưởng nhiều quá đến mùi của bào ngư. Lúc mà nấu cơm Ngọc cho nước dùng, ngoài nước dùng ra thì còn có một chút xíu dầu ăn nữa để sẽ giúp cho hạt cơm bóng đẹp hơn. Và bây giờ với các nguyên liệu mình đã chuẩn bị sẵn thì mình sẽ lần lượt xếp chúng lên đây. Vậy là đã xếp xong rồi. Bây giờ thì Ngọc sẽ cho thêm tương ớt Hàn Quốc vào giữa tô. Đây là loại tương ớt mà rất là phổ thông. Khi mà bạn đi ra ngoài cửa hàng, bạn chỉ cần hỏi là tương ớt để trộn cơm thì người ta sẽ bán cho bạn. Và cái chất lượng của tương ớt ngon cũng rất là quan trọng, bởi vì giống như nãy Ngọc nói thì món ăn này chúng ta sẽ không nêm nếm quá nhiều gia vị, mà chủ yếu là thưởng thức cái hương vị thơm ngon từ các nguyên liệu, và đồng thời là tăng thêm cái sự thơm ngon đó từ cái loại tương ớt của Hàn Quốc. Loại Ngọc đang sử dụng là Samchang, nhưng mà trên thị trường thì cũng có nhiều loại khác nữa, bạn có thể thử qua một vài loại để bạn xem là loại nào thì phù hợp với khẩu vị của bạn hơn. Để giúp cho món ăn thêm hấp dẫn cũng như là tăng giá trị dinh dưỡng thì Ngọc cũng cho thêm một ít lá rong biển đã thái thành những cái sợi mảnh mảnh lên trên mặt của bát cơm. Và cuối cùng là rắc lên đây một ít mè trắng. Đây là món cơm trộn nên chắc chắn là trước khi ăn chúng ta phải trộn lên thật đều thì ăn mới ngon. Ngon ha. Miếng không? Ngon lắm. Ăn đã lắm nè, ăn lắm như thế nào? Ngươi trộn là cho ăn muối cơm mới nấu trời. Ủa? Đây, rồi ngươi đây, Vợ con kỳ cục. Ngon. Ngon lắm, bữa mình ăn. Ngon lắm. Thịt bào ngư rất là giòn mà ăn mình vẫn cảm nhận được là nó rất là tươi luôn á. Món này sẽ ngon hơn nữa nếu mà bạn ăn kèm với kim chi. Vậy là chúng mình đã hoàn thành xong món cơm trộn bí đỏ với bào ngư rồi. Rất là dễ làm đúng không nè? Hy vọng là sau khi xem video này thì mọi người cũng có thể thực hiện được món ăn rất là ngon này tại nhà. Và nếu mà bạn có bất kỳ câu hỏi nào thì bạn có thể để lại comment ở bên dưới video. Và đừng quên subscribe kênh YouTube Nhà Có Hai Người để theo dõi những video tiếp theo của tụi mình nhé. Món ăn, bởi vì món ăn này Ngọc không có sử dụng nhiều gia vị quá, thành ra là mỗi loại nguyên liệu thì cái vị lại nè. Bởi vì món này thì Ngọc không sử dụng nhiều gia vị nêm nếm quá, nên là vị của từng loại nguyên liệu. Tại sao có quá? Em con nêm nếm nhiều không? Không phải quá. Không nhiều, không nêm nếm nhiều quá. Không Không nêm nếm nhiều gia vị thôi. Quá rồi mệt quá à. Ai mà bắt bẻ từng chữ như vậy được. Nghe nó còn cười. Nhưng mà không bắt bẻ từng chữ như vậy được. Người ta nghe ta nhận hiểu, anh hiểu không? Nêm nếm nhiều gia vị quá. Không nêm nếm nhiều gia vị thôi. Nhưng mà nghe như vậy nó dễ thương không? Không có dễ thương. Dở. Trời đất ơi. Rồi lại 3, 2, 1 máy chạy.